Anh Siki lại vừa ra mắt món Jollibee ăn cùng với bánh mì Ram Ram. Ăn món này xong đảm bảo là nhảy skibidi trong toilet luôn. Ngoài ra quán anh vẫn bán TBK, ChatGPT, LGBT, Lewandowski và VNPT. Nhà mình có Jollibee không anh? Có Jollibee nhá, TBK nhá, VCBC, BDBD, TT Tata, Hibiki, CBD và có bánh mì Ram Ram kết hợp với cả Minh Tỷ kết hợp với cả BDBD nhá. Bánh mì Ram Ram của anh Siki sẽ ăn cùng với BDBD hoặc là Jollibee. Bạn nào mà sợ món này khô thì cứ làm 2 bãi TBK là no đến chiều luôn. Sắp tới anh sẽ ra món như là Messi, Hakimi, Man City và PSG cho các bạn fan bóng đá.